cho ngoài nước. Sau lần đầu chạm ngõ với khán giả Việt Nam trong liên hoan âm nhạc Việt Pháp năm 2013, La Grande Sophie, một giọng ca đầy bùng nổ của âm nhạc Pháp đã trở lại Việt Nam và khuấy động không khí đêm nhạc đầu tiên của mình tại Thành phố Hồ Chí Minh vào tối qua, 11 tháng 12. Trong sự kiện tối qua, La Grande Sophie cùng ban nhạc của mình đã dẫn dắt người nghe trải nghiệm âm nhạc Pháp với những ca khúc pop rock sôi động gắn liền với tên tuổi của cô. Tâm điểm của đêm diễn là phần song hành với giọng ca khách mời, ca sĩ Lê Cát Trọng Lý. Ca khúc của Lê thì chị Sophie phải hát tiếng Việt, còn trong ca khúc của chị thì Lê phải hát tiếng Pháp. Và đó là cái cách mà Lý cùng với chị chia sẻ âm nhạc lẫn là cái ngôn ngữ. La Grande Sophie đã trở thành khách mời thường xuyên của các liên hoan âm nhạc hàng đầu của cộng đồng Pháp ngữ. Hình tượng cô gái tóc nâu thăng hoa với cây đàn guitar đã dần trở nên quen thuộc với người yêu nhạc. Cô sẽ còn một buổi biểu diễn nữa tại Trung tâm Văn hóa Pháp Hà Nội vào tối nay 12 tháng 12.